Năm hết Tết đến cô xin chúc cả lớp có một cái Tết vui vẻ và hạnh phúc bên gia đình nhá. Thôi cô về trước đây. Yeah, cuối cùng vậy là cũng được nghỉ Tết rồi. Yeah, yeah, quẩy thôi. À cô quên, lát mấy đứa nhớ dọn lớp cho sạch sẽ nhá, kiểu nhà trường người ta đi kiểm tra đấy. Thôi cô về trước đây. Hết hồn, tưởng đâu bà giao bài tập Tết không á. Công nhận đấy, sợ thật đấy. À cô quên, lát về nhớ tắt hết quạt với lại bóng đèn đi nhá. Thôi cô về trước đây. Ui rồi, tao hết hồn lần 2 luôn rồi đấy. Cứ tưởng đâu bà ấy quay lại giao bài tập Tết cơ. À cô quên mất, cô có ít lì xì cho các em đây. Ê bảo có lì xì kìa. Tết các em có vui gì thì vui, chơi gì thì chơi, nhưng nhớ là phải ôn hết bài vở cho cô nhá. Rồi sang năm cô kiểm tra đấy. Tưởng đâu được lì xì đó trời. Dạ vâng ạ, nhưng mà thưa cô là chỗ này bài tập là từ chương nào đến chương nào ạ? À không nhiều đâu em, cô chỉ tổng hợp 6 chương của học kỳ 1 vừa rồi thôi mà. Về cả lớp nhớ ôn kỹ vào đấy, sang năm cô kiểm tra. Đứa nào không thuộc cô cho không điểm là rông cả năm gắng chịu nhá. Thôi cô về trước đây.